dài còn mãi ra đi, vì tình yêu con hứa trung thành. Nhưng dòng đời biết bao lầm lỗi, tâm thân tàn giọt lệ tuôn rơi. Bóng hình nào ghi khắc trong tim, người tình xưa hay Chúa nhân lành. Để chiều về từng đêm thao thức, chút ân tình vay trả trả vay. Dù tội lỗi nhưng con vẫn tin Ngài. Ôi Giêsu tình miệt mài thiết tha, vì yêu con lỗi tội, vì yêu con lầm lỗi nên Ngài đã hy sinh. Trong đau thương, trong nhục hình, để con đây được sống tiếp. Trong hân hoan, trong ân tình của người con đi hoang. Khấn lạy Ngài tha lỗi cho con, lời thề xưa con giữ không trọn. Thì làm gì đời không lầm lỗi, con mất Ngài lạc mất đời con. Chớp bạc tình nhân nghĩa nên thân, lụy phù du nên đánh mất mình. Để người đời ngàn sao lên tiếng, phú quý nào xa được ơn thiêng. Dù tội lỗi nhưng con vẫn tin Ngài. Ôi Giêsu tình miệt mài thiết tha, vì yêu con lỗi tội, vì yêu con lầm lỗi nên Ngài đã hy sinh. Trong đau thương, trong nhục hình, để con đây được sống tiếp. Trong hân hoan, trong ân tình của người con đi hoang. Tiếng gọi mời đau đớn trong tim, nhưng làm sao con dám trở về. Vì cuộc đời còn bao lầm lỗi, mất ân tình lạc mất tương lai. Phút giây này đánh thức tâm con, Ngài dù thương ban xuống ơn lành. Để tình Ngài ngày đêm hun đúc, chút ân tình ân nghĩa trăm năm. Dù tội lỗi nhưng con vẫn tin Ngài. Ôi Giêsu tình miệt mài thiết tha, vì yêu con lỗi tội, vì yêu con lầm lỗi nên Ngài đã hy sinh. Trong đau thương, trong nhục hình, để con đây được sống tiếp. Trong hân hoan, trong ân tình của người con đi hoang. Để con đây được sống tiếp. Trong hân hoan, trong ân tình của người con đi hoang. Khi tình yêu con mơ,
tin yêu còn dệt thơ thì tình Chúa hớn hở. Chúa vẫn giang tay trông chờ, đôi mắt vương lệ mờ, nhưng con vẫn làm ngơ. Và khi tình yêu con tan vỡ, tin yêu con sầu khổ, chạy đến Chúa nương nhờ. Chúa vẫn đôi tay trông chờ, lòng Chúa vẫn vô bờ, chiều mến mong con từng giờ. Ôi tình yêu của Chúa không bến bờ, con lại đắm say trần thế hơn cả tình Chúa. Giá kia lòng Chúa đang cơn ngập ngùi. Chân say nguồn vui, tương lai còn rực trói, còn quên Chúa mất rồi. Chúa vẫn giang tay đón mời và thứ tha tội rồi, nhưng con trôi từ thôi. Rồi khi đường chân con sầu đau, tương lai còn mờ ảo, chạy đến Chúa kêu cầu. Chúa vẫn đôi tay rộng mời, tình Chúa không đổi rời, lòng Chúa bao dung đời đời. Ôi tình yêu của Chúa không bến, đắm say chân thế hơn cả tình Chúa. Ôi vì yêu mà Chúa không tiếc đời, trên thập giá kia lòng Chúa đang cơn ngập ngùi. Ôi tình yêu của Chúa không bến bờ, con lại đắm say chân thế hơn cả tình Chúa. Giá kia lòng Chúa đang cơn ngập ngùi, trên thập giá kia lòng Chúa đang cơn ngập.
Dân Đức Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng ta. Kính thưa các cụ, thưa bà, cô bác, anh chị em và tất cả những người thân thuộc trong thời gian rất nhiều, chúng ta cùng một khi cùng nhau đây để cùng với anh chị, bố mẹ, những người thân trong gia đình của con làm cái việc tấn niệm cho cháu Francisco Xavier Trần Gia Bảo. Với tuổi đời còn rất trẻ, 14 tuổi, nhưng Chúa đã gọi cháu ra khỏi đời này để về với Chúa. Chắc chắn trong lúc này, tất cả mọi người trong gia đình của con đều đang cảm thấy đau buồn. Sự ra đi của cháu đã để lại cho gia đình chúng con một chỗ trống. Một chỗ trống có thể san lấp bằng tình yêu thương của Thiên Chúa và sự yêu thương của quý bà và anh chị em những người đang hiện diện đây này. Xin tất cả mọi người thương cầu nguyện cho cháu cũng như cầu nguyện cho gia đình của cháu. Anh chị em, giờ đây chúng ta khởi sự nghi thức tản niệm. Chúng ta thành khẩn cầu nguyện cho cháu Francisco Xavier mới qua đời. Xin Chúa ban thưởng cho cháu khi kết thúc cuộc đời trần thế để về quê vui hưởng cuộc sống đời đời. Vì chúng ta tin chắc rằng sự chết chưa phải là kết thúc tất cả, nhưng là cửa ngõ tiến vào sự sống đời đời. Đối với những người tin vào Chúa Kitô, sự sống chỉ biến đổi chứ không bị tiêu tan. Cháu Francisco đã được chịu phép rửa, đã khởi sự đời sống vĩnh hằng ngay khi còn sống ở trần gian này. Chúng ta cầu nguyện cho cháu khi còn cháu được hưởng vinh quang phục sinh với Đức Kitô. Trong dân chúng tôi đã kêu cầu và Chúa đã chúng ta trong giờ phút này giúp chúng ta cùng chia sẻ
16 Francisco Xavier Chiêm Thiên Quốc. Lạy Chúa, xin cho cháu Francisco là người thân thiết đã lìa bỏ chúng con. Xin cho linh hồn Francisco được mau về với Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin cho những việc tốt, xin cho những việc tốt mà cháu đã làm khi còn sống sẽ đem lại nhiều kết quả và còn được nhân người khác tiếp tục. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa thương đã thương con lỗi lầm cho cháu đã cho sai phạm vì yêu đuối. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin cho hình ảnh tốt đẹp của cháu luôn in sâu trong tâm hồn chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Anh chị em thân mến, trước cái chết của cháu đang làm cho chúng ta đau buồn, nhưng trong niềm tin cậy và yêu mến, chúng ta cùng nhau chạy đến với Chúa Giêsu. Cùng với người, chúng ta hãy thưa lên rằng: Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả xa, lớn Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Kính thưa ông bà, Đức Maria cũng là người từng trải qua thử thách đau thương, nhất là khi người đứng dưới chân đánh giá Chúa. Chúng ta chạy đến với Đức Mẹ, xin Mẹ nâng đỡ chúng ta trong cơn thử thách này. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, Chúa đã biểu lộ tình thương mãnh liệt khi cho con một Chúa là Đức Giêsu Kitô xuống thế chịu khổ hình thập giá vì chúng con. Giờ đây chúng con cậy vào lòng nhân từ và quyền năng của Chúa, mà xin cho người con của Chúa là Phanxicô được chia sẻ vinh quang với Đức Giêsu Kitô, đấng đánh bại thần chết, và xin cho Phanxicô được tham dự vào đời sống phục sinh của người nên muôn mùa muôn đời. Amen. Ơn phù trợ chúng ta ở nơi danh Chúa. Trời đất, chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Cha, chúng con biết rằng khi thân xác của chúng con là ngôi nhà tạm ở dưới đất này vì sự chiến phá hủy, thì chúng con lại có một nơi cư ngụ do Chúa dựng nên, đó là ngôi nhà vinh cư trên trời, không do tay người phàm làm ra. Lạy Cha, xin thánh hoa và chúc lành cho chiếc quan tài này, cũng là chiếc áo, là nhà tang cho thân xác yêu hèn hư hay hư nát của người cháu chúng con đây cư ngụ để chờ ngày phục sinh trong quyền năng của Cha. Xin Cha cho nhà tang này được Cha thánh hoa và chúc phúc trở nên nơi yên nghỉ bình an cho thân xác của cháu chúng con, là đền thờ của ba Thiên Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Cái này đến giờ thôi mà nó cần cái đầu kéo cái này là căng kéo mà. Ơn phù trợ chúng con ở nơi danh Chúa. Nước tạo thành trời đất. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin cho làm phép thi hài cháu với đương thanh, nhắc nhở với tên vừa tôi như thanh Phaolô viết. Tất cả chúng ta đã chịu phép vừa trong Đức Giêsu Kitô, tức là đã chịu phép vừa trong sự chết của Ngài, và chúng ta đã cùng chịu mai táng với Ngài. Thế như Đức Kitô nhờ vinh hiển Chúa Cha mà sống lại từ cõi chết thế nào,
thì cả chúng ta cũng được khai sinh trong đời sống mới như vậy. Vì nếu chúng ta được liên kết với người trong cùng một cái chân, giống như cái chân của Ngài, thì chúng ta cũng được hợp nhất với Ngài trong sự sống lại như giống như vậy. Trong ngày đã nhận đi trên cửa tôi thưa Chúa là cháu Phanxicô đã mặc nơi Đức Kitô. Vậy xin cho cũng được mặc áo vinh quang trong ngày Đức Kitô đến. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Trở về bên Chúa, niềm vui tràn tâm hồn. Trở về bên Chúa, nhân từ đầy yêu thương. Từ đây con nguyện nữa hết lòng thờ kính Cha, vì tha nhân, vì quê hương, ngàn yêu thương dâng hiến này. Cha ơi, những tháng năm lầm lỗi, những đắng cay lẻ loi, từ đây thôi hết rồi. Xin dâng những tháng năm đời con, những phút giây tương lai, tình con dâng hiến Ngài. Trở về bên Chúa, niềm vui tràn tâm hồn. Trở về bên Chúa, nhân từ đầy yêu lòng thờ kính Cha, vì tha nhân, vì quê hương, ngàn yêu thương dâng hiến Ngài. Cha ơi, bóng tôi không còn nữa, chính Chúa xưa đã hứa chuộc con trong máu Ngài. Xin dâng Cha khúc ca tạ ơn, với hết tình tri ân, đời con luôn có Ngài. Trở về bên Chúa, niềm vui tràn tâm hồn. Trở về bên Chúa, nhân từ đầy yêu thương. Từ đây con nguyện nữa hết lòng thờ kính Cha, vì tha nhân, vì quê hương, ngàn yêu thương dâng hiến. Chất ngất bao tình mến, Chúa vẫn luôn ngày đêm, dù thương không bên ngờ.
xin dâng cha tấm lòng thờ kính, khúc hát ca tôn vinh tình con dâng hiến này. Trở về bên Chúa niềm vui tràn đầy.